Sau khi nộp đơn gia nhập Hiệp định Đối tác Toàn diện và Tiến bộ Xuyên Thái Bình Dương CPTPP, Đài Loan từng thừa nhận có nguy cơ không thể gia nhập tổ chức này vì Trung Quốc. Và đúng như vậy, sau khi nghe được tin này, mới đây Bắc Kinh đã lên tiếng bảo vệ nguyên tắc một Trung Quốc, ám chỉ việc gia nhập CPTPP của hòn đảo có thể chỉ là một điều xa xỉ. Mặc kệ Trung Quốc tỏ ý không hài lòng, Hội đồng Kinh doanh Hoa Kỳ Đài Loan đã yêu cầu CPTPP cho Đài Loan gia nhập không để bị Trung Quốc đe dọa. Tiếp tục con đường đưa Đài Loan vào các tổ chức quốc tế, Tổng thống Palau kêu gọi Liên Hiệp Quốc công nhận tư cách thành viên của hòn đảo. Trong khi đó, Trung Quốc thông báo sắp biên chế máy bay tác chiến điện tử J-16D vào lực lượng không quân. Đồng thời, nước này cũng cho biết đã đạt được nhiều thành tựu về nhân quyền trong những năm vừa qua. Đại sứ Trung Quốc tại Mỹ cho rằng Mỹ-Trung nên hòa hợp nhưng đừng làm mất đi bản sắc. Mỹ-Indonesia diễn tập hàng hải chung. Liên quan đến căng thẳng ngoại giao Pháp-Mỹ sau cuộc điện đàm giữa hai nhà lãnh đạo, mối quan hệ song phương đã được cải thiện. Pháp đồng ý cho đại sứ tại Mỹ quay trở lại Nhà Trắng. Trong khi đó, Úc cố gắng xây dựng lại mối quan hệ với Pháp sau thương vụ tàu ngầm 40 tỷ đô la Mỹ, nhưng kết quả lại không được khả quan như Mỹ. Các thông tin đáng chú ý khác, căng thẳng ngoại giao lên cao, Algeria tuyên bố đóng cửa không phận đối với Maroc. Mỹ yêu cầu tất cả các vận động viên đến Thế vận hội Bắc Kinh 2022 tiêm vaccine Covid-19. Nam diễn viên Johnny Depp khẳng định mình là nạn nhân của văn hóa tẩy chay. Quần thể gấu trúc khổng lồ phát triển mạnh mẽ ở Trung Quốc. Và đây chính là FBNC Thế giới hôm nay. Chào quý vị, tôi là Quang Huy và quý vị đã cùng quay trở lại với FBNC Thế giới hôm nay. Mở đầu với thông tin liên quan đến việc Trung Quốc và Đài Loan xin gia nhập vào Hiệp định Đối tác Toàn diện và Tiến bộ Xuyên Thái Bình Dương CPTPP. Vào thứ Năm ngày 23 tháng 9, người phát ngôn Bộ Ngoại giao Trung Quốc Triệu Lập Kiên cho biết nguyên tắc một Trung Quốc đã là một chuẩn mực chung trong cộng đồng quốc tế. Phát ngôn này được đưa ra chỉ một ngày sau khi Đài Loan xin gia nhập vào hiệp định thương mại này. Đài Loan chính thức nộp đơn xin gia nhập CPTPP vào hôm thứ Tư 22 tháng 9. Chưa đầy một tuần sau, Trung Quốc, nền kinh tế lớn thứ hai thế giới, đã làm điều tương tự. Đài Loan thừa nhận sẽ có rủi ro đối với việc hòn đảo xin gia nhập tổ chức này nếu Trung Quốc tham gia trước. Chỉ có một Trung Quốc trên thế giới. Nguyên tắc một Trung Quốc là quy chuẩn được công nhận rộng rãi trong quan hệ quốc tế và được cộng đồng quốc tế đồng ý. Chúng tôi kiên quyết phản đối việc trao đổi chính thức của bất kỳ quốc gia nào với Đài Loan và kiên quyết phản đối việc Đài Loan gia nhập bất kỳ hiệp định và tổ chức chính thức nào. Lập trường này của Trung Quốc là rõ ràng. Đài Loan bị loại khỏi nhiều cơ quan quốc tế vì Trung Quốc khăng khăng rằng hòn đảo là một phần của Trung Quốc chứ không phải là một quốc gia riêng biệt. Mặc cho Trung Quốc tỏ ý không hài lòng sau khi Đài Loan xin gia nhập CPTPP, Hội đồng Kinh doanh Hoa Kỳ, Đài Loan USTBC đã kêu gọi các thành viên của hiệp định này hãy bỏ phiếu tán thành tư cách thành viên của Đài Loan và không để sự đe dọa của Trung Quốc cản trở sự đi lên của hòn đảo. Trong một tuyên bố hôm thứ Năm 23 tháng 9, Hội đồng Kinh doanh Hoa Kỳ, Đài Loan USTBC đã hoan nghênh thông tin Đài Loan đã chính thức nộp đơn xin trở thành thành viên của CPTPP. Tổ chức này cho rằng thế mạnh của Đài Loan về công nghệ, đầu tư và chuỗi cung ứng sẽ khiến nước này trở thành một đối tác quan trọng và có giá trị của các nước CPTPP. USTBC tuyên bố là một nền kinh tế hàng đầu toàn cầu và là thành viên của Tổ chức Thương mại Thế giới WTO và Diễn đàn Hợp tác Kinh tế Châu Á-Thái Bình Dương APEC. Đài Loan có đầy đủ các quyền để tham gia CPTPP nếu có thể đạt được tiêu chuẩn cao do thành viên của hiệp định này đặt ra. Hội đồng cho biết Đài Loan đã tham vấn các thành viên của CPTPP và điều này sẽ tạo điều kiện thuận lợi hơn cho việc hỗ trợ song phương và đa phương. Chủ tịch USTBC Robert Hammond Chambers cho biết, Trung Quốc gần đây cũng đã nộp đơn xin gia nhập CPTPP. Việc Trung Quốc đệ trình tham gia CPTPP sẽ không ảnh hưởng đến Đài Loan. Điều này cần được các thành viên của tổ chức này xem xét dựa trên lợi ích kinh tế của riêng họ và không có sự đe dọa hoặc ép buộc về chính trị quân sự của Trung Quốc. Ông Hammond Chambers nói thêm rằng USTBC khuyến khích chính quyền ông Biden ủng hộ sự phát triển này. Mặc dù Mỹ hiện không phải là thành viên của CPTPP và USTBC cũng đang vận động để nước này tham gia hiệp định thương mại.
Hội đồng cho biết Mỹ đang thực hiện nhiều sáng kiến quan trọng ở châu Á-Thái Bình Dương, bao gồm quan hệ đối tác AUKUS được công bố gần đây với Úc và Anh. USTBC cũng kêu gọi chính quyền ông Biden xem xét mở rộng mối quan hệ kinh doanh thương mại và kinh tế giữa Mỹ và Đài Loan bằng cách đàm phán về một hiệp định thương mại song phương Mỹ-Đài. Hội đồng kết luận, Hiệp định Thương mại song phương Mỹ-Đài sẽ giúp Đài Loan củng cố tư cách thành viên của hòn đảo trong CPTPP và củng cố hơn nữa mối quan hệ giữa hai trong số các nền dân chủ quan trọng nhất của châu Á-Thái Bình Dương này. Tiếp tục cũng là một sự ủng hộ Đài Loan tham gia vào các tổ chức quốc tế. Hôm thứ Ba vừa qua, Tổng thống Palau Surajao Wips đã thúc giục Liên Hiệp Quốc cho phép Đài Loan tham gia và trở thành thành viên của tổ chức này. Ông Wips đã đưa ra nhận định này trong khóa họp thứ 76 của Đại hội đồng Liên Hiệp Quốc tại New York của Mỹ. Trong bài phát biểu dài 13 phút của mình trước Đại hội đồng Liên Hiệp Quốc, Tổng thống Palau Surajao Wips cảm ơn các đồng minh quốc tế của Palau, những người đã hỗ trợ nước này trong đại dịch Covid-19, đặc biệt là Mỹ và Đài Loan, Nhật Bản và Úc. Sự hỗ trợ này đã giúp Palau trở thành một trong những quốc gia kiểm soát Covid-19 tốt nhất thế giới. Ông nói thêm hiện tại hơn 80% tổng dân số Palau đã được tiêm chủng đầy đủ và không có trường hợp tử vong hoặc nhập viện nào do Covid-19, điều mà người dân Palau mãi mãi biết ơn. Nhà lãnh đạo Palau nêu bật vai trò lãnh đạo của Đài Loan trong phản ứng toàn cầu chống lại đại dịch. Ông nói, phản ứng quốc tế của Đài Loan đã tạo điều kiện thuận lợi cho việc hợp tác và thực hiện một hành lang đi lại, hay còn gọi là bong bóng du lịch hiệu quả giữa Đài Loan và Palau. Tổng thống cho biết bong bóng du lịch này đã cho phép cả hai bên nối lại hợp tác y tế, giáo dục, kinh tế và các lợi ích khác. Ông nói, chúng tôi khuyến khích Liên Hiệp Quốc chấp nhận Đài Loan là một bên đóng góp có giá trị cho các nỗ lực tập thể và Palau ủng hộ mạnh mẽ việc Đài Loan tham gia vào tổ chức này. Đài Loan tên chính thức là Trung Hoa Dân Quốc, rời Liên Hiệp Quốc vào năm 1971 khi Cộng hòa Nhân dân Trung Hoa lên thay thế, và kể từ đó nước này bị loại khỏi việc tham gia vào các cơ quan quốc tế. Tại Trung Quốc, theo Global Times, J-16D, phiên bản tác chiến điện tử của máy bay chiến đấu J-16 sẽ được cho ra mắt lần đầu tại Air Show China vào tuần tới. Điều này cho thấy rằng máy bay này đang được phục vụ trong Quân đội Giải phóng Nhân dân PLA. Máy bay này đã được ra mắt vào tháng 8 vừa qua, được cho là thừa hưởng các công nghệ của cả Mỹ và Nga. Đài truyền hình Trung ương Trung Quốc CCTV đưa tin hôm thứ Tư, máy bay J-16D đã hạ cánh xuống Chu Hải, tỉnh Quảng Đông, miền Nam Trung Quốc vào chiều ngày thứ Ba để chuẩn bị cho màn ra mắt tại Air Show China, được tổ chức từ ngày 28 tháng 9 đến ngày 3 tháng 10 tại thành phố này. Trang web southern.com có trụ sở tại Quảng Đông đưa tin, J-16D là máy bay tác chiến điện tử được phát triển dựa trên nguyên mẫu máy bay chiến đấu J-16. Một trong những đặc điểm khác biệt nhất của J-16D so với J-16 là hai thiết bị tác chiến điện tử lớn trên cánh máy bay sẽ được sử dụng để phá vỡ và gây nhiễu các thiết bị điện tử của đối phương, bao gồm hệ thống radar và thông tin liên lạc. Đồng thời, J-16D cũng được loại bỏ cảm biến tìm kiếm và theo dõi hồng ngoại ở phía trước buồng lái vì vai trò chính của nó không còn là tác chiến không đối không. J-16D cũng được trang bị hệ thống điện tử hàng không mới và động cơ sản xuất trong nước. Trong các tình huống thực chiến, máy bay tác chiến điện tử có thể đi cùng với các máy bay chiến đấu khác và hỗ trợ chúng trong tác chiến điện tử, chẳng hạn như tiến hành gây nhiễu hoặc đánh lừa đối phương. Chúng cũng có thể tiến hành các cuộc tấn công trực tiếp vào các cơ sở lắp đặt radar, thù địch hoặc máy bay cảnh báo sớm. Các nhà phân tích cho biết Trung Quốc nhận thức được tầm quan trọng của tác chiến điện tử và cuộc chiến trong không gian điện tử và cho rằng nếu ai giành được chiến thắng trong lĩnh vực này sẽ có được lợi thế trên chiến trường bằng cách vô hiệu hóa khả năng nhìn, nghe và liên lạc của kẻ thù. Các nhà phân tích cho biết, ở một mức độ nào đó, máy bay tác chiến điện tử quan trọng hơn máy bay tàng hình. Báo cáo của CCTV cho biết, J-16D được sơn phù hiệu của PLA. Điều này có nghĩa là máy bay đang hoạt động và sắp được đưa vào biên chế của lực lượng không quân Trung Quốc. Vào ngày 22 tháng 9 vừa qua, ông Chen Su, đại sứ Trung Quốc tại Liên Hiệp Quốc cho biết 2021 là năm kỷ niệm 100 năm thành lập Đảng Cộng sản Trung Quốc và đây là một thế kỷ để Trung Quốc tìm kiếm, tôn trọng, ủng hộ và phát triển quyền con người. Tại phiên họp của Đại hội đồng Liên Hiệp Quốc, ông Chen bày tỏ chi tiết về cách tiếp cận lấy con người làm trung tâm mà Trung Quốc đề cao và những thành tựu đáng kể về nhân quyền mà nước này đã đạt được trong những năm vừa qua. Tại Đại hội đồng Liên Hợp Quốc, ông Chen Su, đại sứ Trung Quốc tại Liên Hợp Quốc cho biết 2021 là năm kỷ niệm 100 năm thành lập Cộng sản Trung Quốc và đây là một thế kỷ để Trung Quốc tìm kiếm, tôn trọng, ủng hộ và phát triển quyền con người.
Ông Chen nói, CPC đã duy trì nguyên tắc con người là tối quan trọng và cách thức kết hợp các nguyên tắc phổ quát về con người với thực tế ở Trung Quốc, tuân theo ý tưởng rằng cuộc sống hạnh phúc của người dân chính là thứ nói lên nhân quyền một cách tốt nhất. CPC đã kiên trì thúc đẩy sự phát triển toàn diện của con người và không ngừng nâng cao cảm giác no đủ, hạnh phúc và an toàn của nhân dân. Nhờ đó, Trung Quốc đã thành công trong việc mở ra một con đường mới để phát triển nhân quyền tại xã hội chủ nghĩa đặc sắc của Trung Quốc. Nước này đã hoàn thành việc xây dựng một xã hội thịnh vượng, vừa phải về mọi mặt và xóa bỏ vấn đề lịch sử nghèo đói tuyệt đối, đạt được những tiến bộ vượt bậc về nhân quyền. Trung Quốc gần đây đã phát hành kế hoạch hành động nhân quyền quốc gia của Trung Quốc 2021-2025, phấn đấu đưa vấn đề này lên một cấp độ cao hơn. Ông Chen nói rằng Trung Quốc sẽ tiếp tục nghiêm túc thực hiện các nghĩa vụ quốc tế, tham gia nhiệt tình vào hợp tác quốc tế, đóng góp trí tuệ vào kế hoạch phát triển nhân quyền quốc tế của Trung Quốc. Trung Quốc sẵn sàng làm việc cùng với phần còn lại của thế giới trong việc bảo vệ các giá trị chung của nhân loại là hòa bình, phát triển, công bằng, dân chủ và tự do, cũng như thúc đẩy và bảo vệ quyền con người, thúc đẩy việc xây dựng một cộng đồng có vận mệnh chung. Trong một cuộc phỏng vấn vào ngày 22 tháng 9 vừa qua, ông Tần Cương, đại sứ Trung Quốc tại Mỹ cho biết hai cường quốc lớn nhất thế giới này nên hòa hợp với nhau. Tuy nhiên cần lưu ý không làm mất đi bản sắc của mỗi quốc gia. Bài phát biểu của ông Tần dựa theo bài phát biểu của Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình được đưa ra tại cuộc tranh luận chung của khóa họp thứ 76 tại Đại hội đồng Liên Hiệp Quốc hôm thứ Ba. Trong đó nói rằng một thế giới hòa bình và phát triển thì cần phải quy tụ đủ các nền văn minh dưới nhiều hình thức khác nhau, và việc hiện đại hóa cũng thế, cũng cần có nhiều cách thức đa dạng. Trong một cuộc phỏng vấn ngày 22 tháng 9 vừa qua, ông Tần Cương, đại sứ Trung Quốc tại Mỹ cho biết, dân chủ không phải là một quyền đặc biệt dành riêng cho bất kỳ quốc gia nào, mà là một quyền cho người dân của tất cả quốc gia. Đại sứ Trung Quốc cho biết, Trung Quốc và Mỹ đã đạt được những tiến bộ đáng kể trong quan hệ là nhờ các thế hệ lãnh đạo và nhân dân hai nước. Tuy nhiên, ngày nay, sự hiểu lầm và đánh giá sai về Trung Quốc đã và đang gia tăng ở Hoa Kỳ. Một trong những điều cơ bản là xác định mối quan hệ của Mỹ với Trung Quốc là dân chủ chứ không phải chủ nghĩa độc tài, và gây ra sự đối đầu về ý thức hệ, thứ đã dẫn đến những khúc mắc nghiêm trọng trong quan hệ Trung-Mỹ. We never say that our system is the best. Chúng tôi không bao giờ nói rằng hệ thống của chúng tôi là tốt nhất, bởi vì Trung Quốc biết rằng chỉ có những gì phù hợp mới là tốt nhất. Tốt hay không nên được đánh giá bởi những gì chúng tôi nói, mà là những gì chúng tôi làm. Hai nước chúng ta không nên và không thể thay đổi sự khác biệt. Thay vào đó, chúng ta nên phá bỏ các rào cản ý thức hệ, loại bỏ tâm lý chiến tranh lạnh, tôn trọng các quốc gia khác và hòa hợp với nhau mà không đánh mất sự khác biệt của chính mình để chung sống hòa bình với nhau. Ông từng nói thêm, Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình từng nhấn mạnh Trung Quốc và Hoa Kỳ cần thể hiện tầm nhìn rộng lớn và gánh vác những trách nhiệm lớn lao. Hai nước cần nhìn về phía trước, thúc đẩy và đưa quan hệ song phương trở lại đúng hướng, phát triển ổn định càng sớm càng tốt. Cùng lúc đó, tàu tuần duyên Mỹ Cutter Munro WMSL 755 đã tiến hành các hoạt động và diễn tập với tuần duyên Indonesia và Cơ quan An ninh Hàng hải Bakamla tại eo biển Singapore. Trong một thông cáo báo chí, Đại sứ quán Mỹ tại Jakarta cho biết mục đích của cuộc diễn tập là để nâng cao nhận thức về lĩnh vực hàng hải. Tàu tuần duyên Mỹ Cutter Munro đã rời cảng Alameda, California vào tháng 7 để triển khai cuộc diễn tập kéo dài nhiều tháng ở Tây Thái Bình Dương, hoạt động dưới sự kiểm soát chiến thuật của hạm đội 7 Hải quân Mỹ. Tuần duyên này đang tham gia vào các cuộc trao đổi chuyên môn và các bài tập nâng cao năng lực với các quốc gia đối tác, cũng như tuần tra và thực hiện các hoạt động theo chỉ dẫn. Các loại tuần duyên như Munro có khả năng chỉ huy và kiểm soát các phương tiện hỗ trợ hàng không và tăng sức bền cho các cuộc tuần tra tầm xa, cho phép các thủy thủ đoàn chặn đứng được các mối đe dọa đối với an ninh quốc gia. Cùng với Indonesia, các thủy thủ đoàn của Mỹ đã tham gia các cuộc diễn tập thông tin liên lạc, diễn tập với nhiều đơn vị và nâng cao nhận thức về lĩnh vực hàng hải khi ở trên biển. Sĩ quan chỉ huy tàu Munro, Đại úy Blake Novak cho biết, cuộc diễn tập với các đối tác Indonesia tạo ra mối quan hệ bền chặt hơn, cho phép thủy thủ đoàn hai bên làm việc cùng nhau và xây dựng thế mạnh của mình. Việc tăng cường các liên minh và quan hệ đối tác của hai bên sẽ thúc đẩy cam kết thống nhất về một Ấn Độ Dương-Thái Bình Dương tự do rộng mở, đồng thời thúc đẩy hòa bình, an ninh thịnh vượng và các quyền chủ quyền của tất cả các quốc gia. Vào hôm thứ Tư ngày 22 tháng 9, Ngoại trưởng Mỹ Antony Blinken cũng đã gặp những người đồng cấp Nhật Bản và Hàn Quốc bên lề Đại hội đồng Liên Hiệp Quốc. Tại đây, thì Ngoại trưởng Hàn Quốc cho biết ông hy vọng ông và người đồng cấp Nhật Bản có thể đạt được tiến triển để chấm dứt các tranh chấp trong quá khứ dẫn đến các hạn chế thương mại ăn miếng trả miếng như hiện tại. Ngoại trưởng Hàn Quốc Chung Eui-yong cho biết ông sẽ tổ chức một cuộc họp song phương với người đồng cấp Nhật Bản Toshimitsu Motegi tại New York sau khi tham gia cuộc họp ba bên cùng với Ngoại trưởng Hoa Kỳ Antony Blinken vào thứ Tư.
Mối thù lịch sử đối với việc Nhật Bản chiếm đóng Hàn Quốc những năm 1910 đến 1945, bao gồm cả vấn đề phụ nữ thoải mái, cách nói lóng Nhật Bản dành cho hầu hết phụ nữ Hàn Quốc bị buộc phải làm việc trong các nhà thổ thời chiến của họ, từ lâu đã làm rạn nứt mối quan hệ song phương giữa hai đồng minh quan trọng của Mỹ. Tranh chấp trong những năm gần đây đã đem đến những màn ăn miếng trả miếng về thương mại, đồng thời đe dọa hợp tác an ninh giữa các nước láng giềng, bất chấp mối đe dọa chung mà họ phải đối mặt từ Triều Tiên. Ông Chung cho biết Seoul tin rằng các vấn đề có thể được giải quyết thông qua đối thoại. Hai nhà ngoại giao cũng đã gặp nhau bên lề cuộc họp G7 ở Anh vào tháng 5 nhưng sau đó đã không làm nhiều hơn để thu hẹp sự khác biệt. Căng thẳng ngoại giao Pháp-Mỹ đã hạ nhiệt sau cuộc điện đàm giữa hai tổng thống Emmanuel Macron và Joe Biden vừa qua. Theo đó, thì Pháp đã đồng ý cử đại sứ của nước mình tại Mỹ quay trở lại Nhà Trắng. Mỹ cũng đã thừa nhận mình mắc lỗi vì đã hợp tác với Úc để phát triển tàu ngầm năng lượng hạt nhân mà không hỏi ý kiến của Pháp, đồng thời cho biết hai nước cam kết xây dựng lại niềm tin sau vụ việc lần này. Trong một tuyên bố chung được đưa ra sau khi Tổng thống Mỹ Joe Biden và Tổng thống Pháp Emmanuel Macron nói chuyện qua điện thoại trong 30 phút, hai nhà lãnh đạo nhất trí khởi động các cuộc tham vấn để xây dựng lại lòng tin và sẽ gặp nhau tại châu Âu vào cuối tháng 10. Thông cáo cho biết Washington đã cam kết đẩy mạnh hỗ trợ các hoạt động chống khủng bố ở Sahel do các quốc gia châu Âu tiến hành. Các quan chức Mỹ cho rằng việc này có nghĩa là Washington sẽ tiếp tục hỗ trợ hậu cần thay vì triển khai lực lượng đặc biệt. Cuộc gọi của ông Biden dành cho ông Macron là một nỗ lực để hàn gắn mối quan hệ sau khi Pháp cáo buộc Mỹ đâm sau lưng khi Úc từ bỏ hợp đồng trị giá 40 tỷ đô la Mỹ đối với tàu ngầm thông thường của Pháp và chọn tàu ngầm chạy bằng năng lượng hạt nhân được chế tạo theo công nghệ của Mỹ và Anh. Cảm thấy bị xúc phạm trước thỏa thuận của Mỹ, Anh và Úc, Pháp đã triệu hồi các đại sứ của họ từ Washington và Canberra. Tuyên bố chung của Mỹ và Pháp cho biết, sau các cuộc tham vấn cởi mở này, hai nhà lãnh đạo nhất trí rằng những vấn đề chiến lược giữa Mỹ đối với Pháp và các đối tác châu Âu sẽ đi theo hướng có lợi. Ông Biden đã liên tục cam kết về vấn đề đó. Người phát ngôn Nhà Trắng Jen Psaki mô tả cuộc gọi là thân thiện và hy vọng về việc cải thiện quan hệ là rất cao. Khi được hỏi liệu ông Biden có xin lỗi ông Macron hay không, bà Psaki cho biết ông ấy thừa nhận rằng lẽ ra có thể có sự tham vấn nhiều hơn. Trong một thông báo mới đây, Thủ tướng Úc Scott Morrison cho biết rằng trong suốt một tuần vừa qua kể từ khi Úc hủy bỏ thỏa thuận tàu ngầm với Pháp, ông đã cố gắng sắp xếp một cuộc hội đàm với Tổng thống Pháp Emmanuel Macron, song đến nay vẫn chưa thành công. Phát biểu với truyền thông tại Washington, Thủ tướng Úc Scott Morrison khẳng định sẽ tiếp tục kiên nhẫn trong việc hàn gắn mối quan hệ với Pháp, vốn đổ vỡ sau khi Úc hủy ngang hợp đồng tàu ngầm trị giá 40 tỷ đô la Mỹ. Chúng tôi đã cố gắng sắp xếp một cuộc gọi với Tổng thống Pháp, song đến giờ điều đó vẫn là chưa thể, nhưng chúng tôi sẽ kiên trì. Chúng tôi hiểu được Pháp đã thất vọng như thế nào với quyết định của chúng tôi. Đó là một quyết định vô cùng khó khăn. Chúng tôi đã xem xét rất kỹ lưỡng và chúng tôi phải lựa chọn những gì phù hợp với đất nước cũng như lợi ích an ninh quốc gia của chúng tôi. Bên cạnh đó, Thủ tướng Morrison cũng nêu rõ rằng thỏa thuận để Úc thành lập hạm đội tàu ngầm chạy bằng năng lượng hạt nhân cũng như liên minh an ninh ba bên mới gồm Úc, Anh, Mỹ đều nhận được sự ủng hộ trong các cuộc gặp giữa ông với các nhà lập pháp và quan chức lưỡng đảng của Mỹ. Trong bài phát biểu tại Đại hội đồng Liên Hiệp Quốc, Thủ tướng Anh Boris Johnson đã kêu gọi thế giới hãy trưởng thành trong việc giải quyết các vấn đề biến đổi khí hậu. Phát ngôn này được ông Johnson đưa ra trước thềm hội nghị quan trọng về khí hậu được tổ chức ở Glasgow, khai mạc vào ngày 31 tháng 10 sắp tới đây. Trong bài phát biểu tại Đại hội đồng Liên Hiệp Quốc, Thủ tướng Anh Boris Johnson kêu gọi thế giới thực hiện cam kết cắt giảm lượng phát thải vào năm 2030. Ông bày tỏ niềm tin rằng thế giới có thể làm được điều đó bằng cách đưa ra các cam kết trong 4 lĩnh vực: than đá, ô tô, tiền mặt và cây xanh. Hội nghị COP26 của Liên Hợp Quốc nhằm mục đích thúc đẩy các hành động khí hậu toàn cầu đầy tham vọng hơn, trong bối cảnh các nhà khoa học cảnh báo rằng sự nóng lên toàn cầu đang ở mức nguy hiểm gần như vượt ngoài tầm kiểm soát. Ông Johnson nói, thế giới hãy chứng tỏ rằng chúng ta có khả năng học hỏi và trưởng thành, và cuối cùng nhận trách nhiệm về sự tàn phá mà chúng ta đang gây ra, không chỉ lên hành tinh mà còn tác động lên chính chúng ta. Đã đến lúc nhân loại phải trưởng thành. Theo một phân tích của Liên Hiệp Quốc dựa trên thỏa thuận Paris vào năm 2015 về khí hậu vào thứ Sáu ngày 17 tháng 9 cho thấy lượng khí thải toàn cầu sẽ cao hơn 16% vào năm 2030 so với năm 2010, vượt xa mức giảm 45% vào năm 2030 mà các nhà khoa học dự báo trước đó. Hôm thứ Tư ngày 22 tháng 9, Tổng thống Venezuela Nicolás Maduro cho biết trước Đại hội đồng Liên Hiệp Quốc rằng đất nước của ông đang phải hứng chịu một cuộc đàn áp kinh tế và có hệ thống. Ông cho rằng Venezuela đã bị mất quyền lấy vàng và tiền ở ngân hàng Trung ương Anh. Thêm vào đó, hàng tỷ đô la Mỹ của nước này cũng đã bị phong tỏa trong nhiều ngân hàng ở Mỹ và châu Âu.
Trước Đại hội đồng Liên Hiệp Quốc, Tổng thống Venezuela Nicolás Maduro cho biết, quyền truy cập của chúng tôi vào vàng và tiền mặt trong ngân hàng trung ương Venezuela ở London đã bị chặn. Hàng tỷ đô la đã bị thu giữ và phong tỏa trong các tài khoản ngân hàng ở Mỹ, châu Âu. Và hơn thế nữa, các công ty khai thác và dầu mỏ của Venezuela không được phép giao dịch và mở tài khoản ngân hàng trên thế giới để thanh toán, thu tiền và thực hiện các giao dịch thương mại một cách miễn phí theo quy định của luật pháp quốc tế. Ông nói thêm, Venezuela yêu cầu Mỹ và Liên minh châu Âu dỡ bỏ tất cả các lệnh trừng phạt đối với nền kinh tế Venezuela. Đoạn phát biểu này của ông Maduro được ghi hình ở thủ đô Caracas. Tổng thống Algeria mới đây cho biết rằng nước này đã đóng cửa không phận đối với tất cả các chuyến bay dân sự quân sự từ Maroc trong bối cảnh mối quan hệ giữa hai quốc gia này ngày càng căng thẳng hơn. Quyết định đóng cửa không phận đối với nước láng giềng Maroc được Algeria công bố sau cuộc họp của Hội đồng An ninh cấp cao do Tổng thống Algeria Abdelmadjid Tebboune chủ trì. Bên cạnh đó, cuộc họp này còn xem xét tình hình ở biên giới của hai nước, cũng như tính đến các hành động khiêu khích thù địch mà Maroc vẫn thực hiện. Trước đó, vào ngày 24 tháng 8, Algeria đã tuyên bố cắt đứt mối quan hệ ngoại giao với Maroc. Trong bối cảnh căng thẳng giữa hai quốc gia ngày càng leo thang, Algeria cáo buộc Maroc có hành động thù địch nhằm vào nước này. Algeria được biết đến là nước ủng hộ mặt trận Polisario, lực lượng chiến đấu chống lại Maroc suốt nhiều thập kỷ qua, với mục tiêu giành độc lập cho Tây Sahara. Trong khi đó, Maroc lại coi khu vực này là một phần lãnh thổ của mình. Một cơ quan chức năng của Ba Lan mới đây cho biết nước này đã gia hạn giấy phép đối với một kênh tin tức chống chính phủ nổi tiếng TVN24, được biết đây là một mạng truyền hình thuộc quyền sở hữu của Mỹ. Trong một thông báo, phát ngôn viên của Cơ quan Quản lý Hội đồng Phát thanh Quốc gia Ba Lan cho biết đã thông qua việc gia hạn giấy phép cho kênh tin tức TVN24 với số phiếu 41. Song quyết định này lại không nêu rõ TVN24 liệu có quyền được tiếp tục hoạt động hay không. Trong một động thái sau đó, TVN24 cho biết sẽ yêu cầu chính phủ Ba Lan đưa ra những điều luật rõ ràng hơn về vấn đề quyền sở hữu cũng như làm rõ pháp lý từ Tòa án Hiến pháp. Đảng Pháp luật và Công lý cầm quyền của Ba Lan từ lâu đã cho rằng các phương tiện truyền thông thuộc quyền sở hữu nước ngoài thường có hành vi bóp méo các cuộc tranh luận của công chúng cũng như không đáp ứng lợi ích của chính phủ nước này. Trong khi đó, những người đối lập lại chỉ trích giới cầm quyền Ba Lan đang muốn kiểm soát các phương tiện truyền thông và hạn chế tự do ngôn luận. Kể từ khi Đảng Pháp luật và Công lý giành chiến thắng trong cuộc bầu cử năm 2015, Ba Lan đã tụt từ vị trí 18 xuống 64 trên chỉ số tự do truyền thông thế giới. TVN, công ty mẹ của TVN24 thuộc sở hữu của nhà cung cấp nội dung truyền hình Discovery, có trụ sở tại Mỹ. Chuyển sang một số thông tin liên quan đến đại dịch Covid-19, hôm 22 tháng 9, Ủy ban Olympic và Paralympic của Mỹ, USOPC, cho biết tất cả các vận động viên Mỹ muốn tham gia tranh tài tại Thế vận hội mùa đông Bắc Kinh 2022 sẽ phải tiêm vaccine Covid-19. Giám đốc điều hành Ủy ban Olympic và Paralympic Mỹ USOPC Sarah Harlan viết trong một bức thư rằng USOPC sẽ yêu cầu tất cả các nhân viên, vận động viên và những người đang làm việc trong các trung tâm đào tạo của chúng tôi phải được tiêm chủng đầy đủ để phòng ngừa Covid-19. Quyết định này có hiệu lực từ ngày 1 tháng 11 năm 2021. Yêu cầu này cũng sẽ áp dụng cho toàn bộ phái đoàn Mỹ tại Thế vận hội Olympic và Paralympic trong tương lai. Không một giải đấu thể thao lớn nào ở Bắc Mỹ yêu cầu các vận động viên của họ phải tiêm phòng. Trong khi đó, thì Ủy ban Olympic quốc tế cũng không yêu cầu các vận động viên thi đấu tại Thế vận hội Tokyo phải tiêm phòng, mặc dù điều đó được khuyến khích. Bà Harlan cho biết USOPC đã từng hy vọng các hạn chế Covid-19 sẽ được dỡ bỏ vào cuối năm 2020, nhưng trên thực tế đại dịch vẫn còn lâu mới kết thúc. Bà nói thêm, bước đi này sẽ tăng khả năng của chúng tôi trong việc tạo ra một môi trường an toàn và hiệu quả cho các vận động viên và nhân viên của Mỹ, đồng thời cho phép chúng tôi khôi phục sự nhất quán trong việc lập kế hoạch, chuẩn bị và phục vụ các vận động viên. Bà cho biết động thái này có sự hỗ trợ của Hội đồng Cố vấn Vận động viên và Hội đồng Cơ quan Quản lý Quốc gia, được củng cố thêm bởi việc Cơ quan Quản lý Thực phẩm và Dược phẩm Mỹ. Thế vận hội mùa đông Bắc Kinh bắt đầu vào ngày 4 tháng 2 năm sau. Tại Peru, cơ quan y tế nước này đã bắt đầu chiến dịch đưa vaccine Covid-19 đến từng cộng đồng bản địa xa xôi trên khắp mọi miền tổ quốc. Vừa qua, thì nhân viên dịch vụ y tế xã hội Peru đã đi thuyền đến đảo Ucros và một loạt các hòn đảo ở hồ Titicaca. Người dân ở các khu vực này sẽ được tiêm vaccine, chủ yếu là cho đàn ông và phụ nữ trưởng thành. Điều phối viên chương trình tiêm chủng của chương trình này cho biết rằng mong muốn lớn nhất của họ là mang vaccine tiếp cận với những người gặp khó khăn trong việc di chuyển đến các trung tâm tiêm chủng ở thành phố. Tới đến nay, Peru đã tiêm ít nhất là 23,4 triệu liều vaccine. Đất nước Argentina này cũng đã ghi nhận hơn 2,1 triệu ca mắc và hơn 199.000 ca tử vong vì Covid-19.
Thưa quý vị, cuộc sống của người dân Triều Tiên đến nay vẫn ít được thế giới biết đến do nguồn thông tin ít ỏi. Hãy cùng với chúng tôi đến với một nhà máy sản xuất quần áo thể thao của Triều Tiên để xem những người công nhân ở đây làm việc như thế nào quý vị nhé. Một đoạn video do hãng thông tấn Trung ương Triều Tiên KCNA cung cấp đã ghi lại hình ảnh nhóm công nhân đang làm việc tại nhà xưởng sản xuất quần áo thể thao Mangyongdae. Với bàn tay lành nghề, những nữ công nhân thoăn thoắt cho ra những chiếc áo thể thao đủ màu sắc, hình dáng, chất liệu khác nhau. Chúng tôi đang làm đồng phục thể thao. Thật vui biết bao nếu các vận động viên mặc quần áo do chúng tôi sản xuất và đứng trên bục nhận giải của các cuộc thi trong nước và quốc tế. Tôi muốn tiếp tục nâng cao kỹ năng và làm tốt hơn nữa để có thể sản xuất nhiều loại đồng phục khác nhau với chất lượng tuyệt vời. Nếu bộ quần áo thể thao là niềm tự hào đối với người sản xuất, thì chúng lại là một phần không thể thiếu đối với các vận động viên. Khoác lên mình một bộ quần áo thể dục dụng cụ được sản xuất tại Mangyongdae, một nữ vận động viên thể dục nhịp điệu cho biết, đồng phục thể thao rất quan trọng đối với các vận động viên, đặc biệt là với các môn thể dục nghệ thuật. Những bộ quần áo này có ý nghĩa rất lớn vì chúng không những hỗ trợ giúp động tác của chúng tôi trở nên thanh thoát hơn, mà còn làm tăng giá trị thẩm mỹ cho bài biểu diễn của chúng tôi. Tại Liên hoan phim quốc tế San Sebastian, nam diễn viên Johnny Depp cho biết rằng mình là nạn nhân của văn hóa tẩy chay, đồng thời khẳng định không một nghệ sĩ nào có thể thoát khỏi phong trào này. Nam diễn viên 58 tuổi Johnny Depp, người phải hứng chịu nhiều chỉ trích sau ồn ào với vợ cũ Amber Heard, mới đây lại tiếp tục đối mặt với nhiều nhận xét tiêu cực khi anh được trao giải thưởng cao nhất của Liên hoan phim quốc tế San Sebastian. Trong một bài viết được đăng trên mạng xã hội, CIMA, Hiệp hội các nhà làm phim nữ ở Tây Ban Nha cho rằng ban tổ chức San Sebastian không nên quyết định trao giải thưởng chỉ dựa trên tài năng mà bỏ qua yếu tố đạo đức. Đáp lại lời nhận xét này, Johnny Depp nói, chỉ với một câu nói vô căn cứ mà tôi đã mất đi nhiều sự ủng hộ. Tôi không phải người duy nhất bị ảnh hưởng bởi văn hóa tẩy chay. Cho dù đó là ai, phụ nữ, đàn ông hay trẻ em, đều phải chịu đựng những cảm giác khó chịu. Trong khi đó, giám đốc liên hoan phim Joselius Robert Reynolds cho biết, họ trao giải thưởng dựa trên những thành tựu, đóng góp của diễn viên đối với nền điện ảnh, chứ không liên quan đến các vấn đề đời tư. Suốt nhiều năm trở lại đây, sự nghiệp của nam diễn viên người Mỹ bị ảnh hưởng vô cùng nghiêm trọng vì những lùm xùm liên quan đến vụ hành hung vợ cũ Amber Heard. Anh bị mất vai trong nhiều dự án phim ăn khách như Sinh vật huyền bí phần 3, trong khi đó dự án Minamata của anh vẫn đang chật vật tìm nhà phát hành ở Mỹ. Morozov, một bộ sưu tập từ Nga tập hợp hàng trăm tác phẩm nghệ thuật nổi tiếng đã được triển lãm tại Paris của Pháp vào hôm 21 tháng 9 vừa qua. Đây là lần đầu tiên bộ sưu tập này được trưng bày ở nước ngoài. Triển lãm bộ sưu tập Morozov mới khai mạc ở Trung tâm Văn hóa và Nghệ thuật Fondation Louis Vuitton tại thủ đô Paris của Pháp, quy tụ khoảng 200 kiệt tác nghệ thuật của các nghệ sĩ nổi tiếng người Pháp và cả những bậc thầy người Nga như Malevich hay Korovin. Bộ sưu tập này thuộc về anh em nhà Morozov, những nhà sưu tập nổi tiếng người Nga. Sự kiện đã đánh dấu một bước tiến xa hơn trong đối thoại Tranin, một sáng kiến nhằm tăng cường mối quan hệ xã hội dân sự giữa Nga và Pháp, đặc biệt là thông qua hợp tác văn hóa. Đây là triển lãm thứ hai dành cho các nhà sưu tập Nga được diễn ra ở Pháp sau bộ sưu tập Sergei Skukin vào năm 2016 thu hút 1,3 triệu lượt khách tham quan. Giống như bộ sưu tập Skukin, hầu hết các tác phẩm nghệ thuật của anh em nhà Morozov đều được quốc hữu hóa sau cuộc cách mạng năm 1917. Sau đó chủ yếu thuộc sở hữu của các bảo tàng Nga. Theo kế hoạch, triển lãm bộ sưu tập Morozov sẽ kéo dài trong 5 tháng từ 22 tháng 9 đến 22 tháng 2 năm sau. Tiếp theo sẽ là một số thông tin về động vật. Theo hãng tin Reuters, với sự ra đời của các cá thể gấu trúc khổng lồ con vào hôm thứ Ba 22 tháng 9 vừa qua, Trung tâm Nghiên cứu và Bảo tồn gấu trúc ở tỉnh Tứ Xuyên, phía Tây Nam Trung Quốc đã nhân giống thành công tổng cộng 24 gấu trúc con trong năm nay. Điều này cho thấy quần thể gấu trúc khổng lồ đang có sự phát triển mạnh mẽ vượt bậc ở Trung Quốc. Trung tâm Nghiên cứu và Bảo tồn gấu trúc tỉnh Tứ Xuyên hiện là nơi nuôi dưỡng những cá thể gấu trúc khổng lồ có độ tuổi từ 10 mấy ngày đến 3 tháng. Tại đây, chúng được nuôi dưỡng trong sự chăm sóc dịu dàng của các con gấu mẹ. Cho đến nay, cơ sở của chúng tôi đã nhân giống thành công 24 cá thể con của loài gấu trúc khổng lồ trong 15 lần sinh, bao gồm 9 cặp sinh đôi. Theo ông Lee, với kết quả vô cùng tốt trên, tỷ lệ sinh đôi gấu trúc là tương đối cao trong năm nay. Điều này đạt được sau khi cách tiếp cận trong việc quản lý và nhân giống loài gấu trúc khổng lồ được cải thiện đáng kể. Quý vị thân mến, Wall-E, chú hải mã nổi tiếng với chuyến du hành vòng quanh châu Âu mới đây thì đã được nhìn thấy ở Iceland. Địa điểm cách lần xuất hiện gần nhất của con vật này là hơn 900 km.
Đây là Wally, một con hải mã 4 tuổi nặng khoảng 800 kg. Nhiều chuyên gia nhận định rằng con vật này đến từ khu vực Valabart, phía bắc Na Uy. Bằng cách nào đó, nó đã vượt qua hàng ngàn km để du hành dọc bờ biển Tây Âu qua Tây Ban Nha, Wales và giờ nó đã dừng chân tại Ireland. Chú hải mã tinh nghịch này đã gây không ít rắc rối ở những nơi nó đã đi qua. Có thông tin cho rằng Wally đã làm hỏng nhiều chiếc thuyền nhỏ vì cố leo lên để ngủ. Tuy nhiên, những người dân địa phương lại thích thú với sự có mặt của nó. Sự yêu mến mà con người dành cho Wally cũng gây không ít rắc rối cho chính quyền và các tổ chức bảo vệ động vật, thậm chí là cả đối với con vật này. Bất chấp lời kêu gọi giữ khoảng cách với Wally, nhiều du khách vẫn cố gắng chèo thuyền hay sử dụng cano để tới sát chỗ con hải mã nhằm chụp ảnh. Theo bà Melanie Gross, giám đốc điều hành tổ chức Sea Rescue Ireland, điều đó sẽ gây nguy hiểm đến con vật lẫn bất kỳ ai cố gắng đến gần nó. Bà Gross còn bày tỏ sự lo ngại cho an toàn của Wally, con vật thuộc loài chỉ còn 22.000 cá thể trên thế giới, đồng thời cho biết cần tìm một nơi trú ẩn cho Wally nhằm tránh những rắc rối cũng như gây căng thẳng cho nó. Thông tin vừa rồi cũng đã khép lại FBNC Thế giới hôm nay. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Quang Huy xin chào và hẹn gặp lại.